về Canada, những suy nghĩ đầu tiên nảy lên trong đầu họ, như người Canada rất ưa chuộng siro cây phong hay là người Canada cực kỳ lịch thiệp. Dưới đây là 101 sự thật về Canada đảm bảo sẽ khiến bạn vô cùng thích thú. Thứ nhất, có thể bạn chưa biết Canada có nhiều hồ nước hơn bất kỳ nơi nào khác trên thế giới. Theo cuộc khảo sát mới nhất, người ta ước tính có 2 triệu hồ nước tại đây. Và chúng đa số đều có thể đi đến bằng đường bộ. Trong đó có đến tận 563 hồ rộng hơn 100 km vuông. Điều này khiến nơi đây là nơi lý tưởng cho những chuyến nghỉ dưỡng tuyệt vời với các hoạt động bơi lội, tắm nắng hay đơn giản là thư giãn dưới thiên nhiên. 2. Vì thế, cũng có lẽ không quá ngạc nhiên khi 20% nguồn cung cấp nước ngọt của thế giới được tìm thấy ở Canada. 3. Vào tháng 6 năm 2021, National Geographic đã chính thức xác nhận tổng cộng 5 đại dương trên toàn thế giới. Trong đó, Canada được bao quanh bởi 3 đại dương, gồm Đại Tây Dương, Bắc Cực và Thái Bình Dương. 4. Canada có đường bờ biển dài nhất thế giới với chiều dài 243.042 km. 5. Hầu hết người Canada đều biết bãi biển Wasaga nằm ở đâu, nhưng nhiều người không biết rằng nơi này chính là bãi biển nước ngọt dài nhất thế giới với chiều dài 14 km. Đây là địa điểm du lịch nổi tiếng được yêu thích tại Canada vào mùa hè lẫn mùa đông. 6. Là một đất nước có rất nhiều rừng. Có lẽ bạn sẽ khó mà tin được diện tích đất rừng trên cả nước lớn đến mức nào. Các khu rừng được bao phủ khoảng 38% diện tích Canada và 9% diện tích rừng trên thế giới. 7. Bạn chỉ có thể cảm nhận được Canada rộng lớn như thế nào cho đến khi tự mình thực hiện một chuyến đi đường bộ từ tỉnh này sang tỉnh khác. Các công viên quốc gia Canada thậm chí còn lớn hơn một số đất nước trên thế giới. Chẳng hạn như công viên quốc gia lớn nhất đất nước, Wood Buffalo National Park, rộng 44.807 km vuông và lớn hơn diện tích của cả nước Hà Lan. 8. Là một quốc gia rộng lớn, Canada có rất nhiều khoảng trống, không có người sinh sống, với khoảng 80% diện tích đất bị bỏ không. 9. Và ngay cả khi là quốc gia thứ hai lớn nhất thế giới, chỉ có 0,5% dân số thế giới sinh sống tại Canada. 10. Ước tính có khoảng 66% người Canada sống trong vòng 100 km từ biên giới phía Nam với Hoa Kỳ, bao gồm các thành phố như Toronto, Montreal và Vancouver. 11. Dài 8.891 km, biên giới Canada-Hoa Kỳ là biên giới quốc tế dài nhất trên thế giới giữa hai quốc gia. 12. Những hòn đảo gồm đảo Baffin, đảo Victoria và đảo Ellesmere nằm ở Canada được xếp hạng trong danh sách 10 hòn đảo lớn nhất thế giới. 13. Đường cao tốc xuyên Canada Trans-Canada Highway được cho là đường cao tốc quốc gia dài nhất trên thế giới với chiều dài là 7.821 km. 14. Canada là nhà sản xuất kim cương thô lớn thứ 3 trên thế giới theo giá trị, 12,5% sản lượng trên thế giới. Tính về khối lượng, Canada giữ vững vị trí thứ 3 trên toàn thế giới về sản xuất kim cương, 13,5%. Hầu hết các hầm mỏ đều nằm trong lãnh thổ Tây Bắc, Northwest Territories. 15. Canada có trữ lượng dầu lớn thứ 3 trên thế giới, xếp sau Saudi Arabia và Venezuela. 16. Canada là một trong những điểm đến du lịch nổi tiếng nhất thế giới và đã có khoảng 22,1 triệu du khách vào năm 2019. 17. Động vật quốc gia của Canada là hải ly, beaver. 18. Canada có biệt danh là miền Bắc trắng xóa vĩ đại. 19. Các giống chó chính thức của Newfoundland và Labrador là Newfoundland và Labrador Retriever. 20. Việc đặt tên nước là Canada thực ra là một sự nhầm lẫn, đúng hơn là một sự hiểu lầm về ngôn ngữ giữa Jacques Cartier và những người dân bản địa. Họ đã mời ông đến Kanata của họ, có nghĩa là làng,
và ông đã hiểu rằng đó là Canada. E có trong từ điển Oxford của Canada và được công nhận là một từ thực. Từ này được sử dụng ở cuối câu như một câu hỏi, chẳng hạn như quả là một ngày tốt đẹp ế. Một cách sử dụng khác của từ này là dùng như một câu cảm thán. Ví dụ như trò này vui quá ế. 22. Một đặc trưng khác về người Canada là tần suất nói từ e. Chúng ta nói như thế rất nhiều so với các quốc gia khác. Không những vậy, những từ như yeah, no và no, yeah, người Canada dường như cũng dùng trong giao tiếp nhiều hơn các nơi khác. Mỗi cách nói đều mang một ý nghĩa khác nhau. Yeah, no nghĩa là không, nhưng no, yeah lại mang nghĩa là có. 23. Người Canada nói từ about như about là không đúng. Một số người Canada sống ở các tỉnh thuộc Đại Tây Dương như Nova Scotia và đảo Prince Edward sẽ nói about, nhưng hầu hết người Canada thì không. 24. Cách đánh vần của người Canada đôi khi có thể hơi khó hiểu do chịu nhiều ảnh hưởng của Anh Quốc và nước láng giềng Hoa Kỳ. Ví dụ như, chúng ta sử dụng organization nhưng lại viết color. 25. Canada có hai ngôn ngữ chính, tiếng Anh và tiếng Pháp, nhưng trái ngược với ý nghĩ của mọi người, hầu hết người Canada không nói được cả hai thứ tiếng. 26. Tại Canada có đến 12 nhóm ngôn ngữ bản địa, được tạo thành từ khoảng 70 ngôn ngữ và phương ngữ riêng biệt. 27. Hand a Larry có nghĩa là rẽ trái, trong khi hand a Roger có nghĩa là rẽ phải trong tiếng lóng của Canada. 28. Một đặc trưng khác về người Canada, tất cả chúng ta đều nói xin lỗi quá nhiều. Và đó cũng là lý do tại sao đạo luật xin lỗi được thông qua vào năm 2009, khiến cho lời xin lỗi không thể chấp nhận trước tòa. 29. Mọi người đều biết Canada lạnh giá, nhưng bạn có biết đất nước này lạnh đến mức nào không? Nhiệt độ thấp nhất mà chúng ta từng có là tương đương với độ lạnh của sao Hỏa. Đó là ở Yukon vào tháng 2 năm 1947, với mức thấp nhất được ghi nhận là âm 63 độ C. Thời tiết lạnh giá là yếu tố mà không phải ai cũng thích. 30. Thư viện Haskell và nhà hát Opera hoạt động ở cả hai quốc gia trên thế giới cùng một lúc. Tòa nhà này có hai địa chỉ, một ở bang Vermont, Hoa Kỳ và một ở Quebec, Canada. Cửa trước cùng bản thông báo cộng đồng và sách dành cho trẻ em sẽ nằm ở Hoa Kỳ. Phần còn lại là bộ sưu tập và phòng đọc sách thuộc về lãnh thổ của Canada. 31. Môn thể thao lâu đời nhất của Canada là lacrosse, một môn thể thao có nguồn gốc từ người bản địa. Lacrosse là một môn thể thao đồng đội, được chơi bằng gậy và bóng chuyên dụng. 32. Chỉ có một số ít các môn thể thao mà Canada nổi tiếng là chơi tốt, như khúc côn cầu. Còn bóng đá và bóng rổ lại không phải là thế mạnh của Canada, ngay cả khi môn bóng rổ được phát minh bởi một người Canada, James Naismith. 33. Tháp CN Tower ở Toronto là công trình kiến trúc tự do cao nhất thế giới với độ cao 553 m. Tòa tháp đã giữ kỷ lục này cho đến khi chính thức bị vượt mặt bởi công trình Burj Khalifa ở Dubai vào năm 2007. 34. Toronto là thành phố đa văn hóa nhất trên thế giới, hơn 250 dân tộc khác nhau sinh sống ở đây. 35. Hầu hết mọi người nhầm lẫn Toronto là thành phố thủ đô của Canada, bởi đây là thành phố lớn nhất của đất nước, nhưng Ottawa mới thực sự là thủ đô của Canada. 36. Thủ đô Ottawa của Canada là thủ đô lạnh thứ 7 trên toàn thế giới. 37. Cho đến năm 1999, đường Yonge ở Toronto, Ontario đã được ghi vào sách kỷ lục Guinness Thế giới là con đường dài nhất thế giới. 38. Hầu hết mọi người đều cho rằng nguyên thủ quốc gia là thủ tướng, nhưng thực chất là nữ hoàng Elizabeth đệ nhị. 39. Bạn đã bao giờ nghe về Sasquatch? Các nhà nghiên cứu sinh vật bí ẩn đã khẳng định rằng Canada là ngôi nhà của nhiều sinh vật khác nhau và trong đó có loài Sasquatch. Sasquatch hay được còn gọi là Bigfoot ở các quốc gia khác
được mô tả là một sinh vật giống vượn sống trong các khu rừng rộng lớn ở Bắc Mỹ. 40. Canada được biết đến với vô số các cửa hàng cà phê của Tim Hortons, nhưng chúng ta có nhiều cửa hàng bán bánh donut hơn bất kỳ quốc gia nào khác. Theo ghi nhận lần cuối cùng vào năm 1994, hơn 2.500 cửa hàng của Tim Hortons đã bán hơn 3 triệu chiếc bánh donut trên khắp đất nước. Con số này hẳn còn nhiều hơn thế nữa. 41. Starbucks cũng là một chuỗi cửa hàng được yêu thích. Thương hiệu này hiện có 1.603 cửa hàng và chúng khó mà so bì với 4.286 cửa hàng Tim Hortons trên khắp Canada. Mặc dù vậy, người dân Canada chủ yếu là thế hệ trẻ lại ưa chuộng Starbucks hơn là Tim Hortons. 42. Món Kraft Dinner, hay được còn biết đến là Mac and Cheese, rất phổ biến đối với người Canada. Mức tiêu thụ của chúng ta đối với món ăn này rất cao. Người Canada đã mua khoảng 1,7 triệu trong số 7 triệu hộp được bán ra trên toàn cầu. 43. Ketchup và on dresses là hương vị khoai tây yêu thích nhất của Canada. 44. Rất nhiều người Canada không biết rằng khẩu hiệu quốc gia là Ameri Oscar et Mare, có nghĩa là từ biển đến biển. 45. Ontario là một trong những nhà sản xuất rượu vang tuyết Ice Wine lớn nhất thế giới. 46. Canada được xếp hạng là một trong những quốc gia thân thiện nhất trên thế giới. 47. Canada xếp thứ 4 trong số những nơi tốt nhất để phụ nữ sinh sống. 48. Theo báo cáo tương tự vào năm trước đó, Canada là nước được coi là có chất lượng sống tốt nhất thế giới. 49. Chỉ số hòa bình toàn cầu năm 2021 cho biết Canada nổi tiếng là một quốc gia hòa bình. 50. Canada là quốc gia có trình độ học vấn cao nhất thế giới. Quốc gia này có hơn 56% dân số có bằng cấp hoặc có trình độ học vấn sau trung học. 51. Canada có 3 trong số các trường đại học hàng đầu trên thế giới, bao gồm Đại học Toronto, xếp vị trí thứ 16, Đại học British Columbia, vị trí thứ 35, và Đại học McGill, vị trí thứ 51. 52. Tại St. Paul, Alberta, bãi đáp UFO đầu tiên trên thế giới đã được thiết lập vào năm 1967. 53. Alberta đã không có chuột trong hơn 50 năm nay. 54. Cũng tại tỉnh bang này đã ghi lại cách sử dụng sớm nhất của thuật ngữ Halloween, Trick or Treat, trong một bài báo cáo năm 1927. 55. Lá phong được chạm khắc trên rất nhiều bia mộ của những người đàn ông và phụ nữ trong quân đội Canada đã hy sinh trong chiến tranh thế giới thứ hai. Đó là biểu tượng của niềm tự hào, lòng dũng cảm và lòng trung thành. 56. Ông già Noel Santa Claus cư trú tại Canada và được tuyên bố là công dân Canada. Nếu bạn gửi một lá thư bằng bất kỳ ngôn ngữ nào đến Bắc Cực với mã số hòm thư là XOX OXO Canada, bạn sẽ nhận về một lá thư phản hồi. Như vậy, cứ mỗi năm, hàng triệu lá thư đã được gửi đến ông già Noel. 57. Biển số xe hơi, xe máy và xe trượt tuyết ở Nunavut có hình gấu Bắc Cực. Biển xe hình gấu Bắc Cực đã được sử dụng ở Nunavut từ năm 1999, nhưng đã được thiết kế lại từ năm 2012. Ngày nay, chúng có thể được xem là một trong những món đồ của các nhà sưu tập. 58. Bơ đậu phộng được chế biến lần đầu tiên ở Montreal vào năm 1884. Marcellus Gilmore Edson đã được cấp bằng sáng chế cho một sản phẩm hoàn chỉnh được làm từ việc xay đậu phộng rang giữa hai bề mặt đã được nung nóng. 59. Chiếc bánh chiên tráng miệng Beavertail nổi tiếng lần đầu tiên được làm vào năm 1978 tại Ottawa bởi Krantz và Paul Hooker. 60. Chiếc bánh pizza Hawaii gây tranh cãi đã được phát minh bởi một người đàn ông Ontario. Bạn có thuộc nhóm người thích dứa trong pizza hay không? Nhắc đến phát minh, bạn có biết rằng một người Canada, Joe Shuster, đã đồng tạo ra siêu nhân Superman? Metropolis được mô phỏng theo Toronto và Daily Planet được lấy cảm hứng từ Toronto Star. 62. Một số người cho rằng
bia là đồ uống của người Mỹ. Nhưng doanh số bán hàng đã nói lên tất cả. Trong những món đồ uống có cồn mà người Canada tiêu thụ, có đến 51% trong số đó là bia. 63. Loại cocktail của quốc gia Canada là Caesar, một phát minh tại Calgary vào năm 1969. 64. Yukon đặc biệt có một loại cocktail mang tên Shower Toe, bao gồm rượu whisky và ngón chân của người bị chặt do lạnh giá. Năm 1973, thuyền trưởng Dick Stevenson đã lập câu lạc bộ Shower Toe Cocktail. Để tham gia câu lạc bộ này, bạn phải uống cocktail này và môi của bạn phải chạm vào ngón chân. 65. Ở Canada, sữa đóng trong gói là một chuyện đáng để nhắc đến. Không có quốc gia nào khác trên thế giới làm như vậy. 66. Một luật hài hước nhưng hoàn toàn dễ hiểu ở Canada là việc có mùi hôi sẽ được xem là bất hợp pháp. 67. Tiền giấy của Canada có đặc điểm trợ năng thiết kế giúp cho người khiếm thị hoặc người mất đi một phần thị lực tự tin nhận biết được tất cả 5 mệnh giá. Tuy nhiên, hệ thống này không phải là chữ nổi. Nó được phát triển dưới sự tham vấn của những người Canada bị khiếm thị hoặc mất một phần thị lực sau khi nghiên cứu chỉ ra rằng không phải tất cả những người khiếm thị đều đọc được chữ nổi Braille. 68. Người Canada đặt biệt danh cho đồng 1 và 2 đô la. Đồng 1 đô la là loonie và đồng 2 đô la là toonie. 69. Năm 2012, Canada đã sản xuất những đồng xu 25 cents có hình khủng long được phát sáng trong bóng tối. Những đồng xu này trong giới sưu tầm có giá đến 29,95 đô một xu. 70. Vụ trộm lớn nhất từng được thực hiện tại Canada là hơn 3.000 tấn siro cây phong bị lấy cắp vào năm 2011. Vụ trộm diễn ra ở Quebec, trị giá khoảng 18,7 triệu đô la. 71. Mặc dù Canada sản xuất 75% nguồn cung siro cây phong toàn cầu, nhưng không phải mọi người ở Canada đều là tín đồ của siro lá phong như người ta thường nghĩ. 72. Montreal là thành phố nói tiếng Pháp lớn thứ hai trên thế giới và lẽ đương nhiên đứng sau Paris, Pháp. 73. Thành phố Montreal thuộc tỉnh Quebec có thành phố ngầm lớn nhất thế giới với tên gọi chính thức là Réseau. Thành phố là một mạng lưới dành cho người đi bộ dài hơn 33 km và kết nối các tòa nhà dân cư và thương mại ở phía trên và dưới mặt đất tại trung tâm thành phố Montreal. 74. Khu phố cổ của Quebec là thành phố Bắc Mỹ duy nhất vẫn còn kiên cố bằng những bức tường thành. 75. Dù cho người Canada có cố gắng tránh xa những định kiến đến đâu đi chăng nữa, thì những mặc định về việc chúng ta thích món poutine lại hoàn toàn chính xác 100%. 76. Canada đã hợp pháp hóa cần sa và trở thành quốc gia thứ hai trên thế giới hợp pháp hóa hoàn toàn cần sa vào năm 2018. 77. Canada đã giành được 14 huy chương vàng tại Thế vận hội mùa đông Vancouver năm 2010. Điều này khiến chúng ta trở thành người giữ kỷ lục được nhiều huy chương vàng nhất từ trước đến nay tại Thế vận hội mùa đông. 78. Nhìn chung, Canada đã giành được 525 huy chương Olympic tính đến năm 2021. 79. Canada là nơi sinh sống của một nửa số gấu Bắc Cực trên thế giới. Churchill, Manitoba là thủ phủ gấu Bắc Cực của thế giới. 80. Và cũng tại đây, người dân sẽ để xe không khóa phòng trường hợp gặp gấu Bắc Cực. Điều này nhằm tạo điều kiện cho ai đó ở xung quanh, nếu gặp phải gấu Bắc Cực, họ vẫn có một nơi để chạy và ẩn nấp, tránh bị tấn công. 81. Và cũng tại Manitoba, đây là nơi tập trung nhiều loài rắn lục đuôi đỏ nhất trên thế giới. Vào mỗi mùa xuân, hàng chục ngàn con rắn sẽ xuất hiện tại trại rắn Narcissus, cách Winnipeg khoảng 1 giờ lái xe về phía bắc để giao phối. 82. Ottawa, thủ đô của Canada, là nơi có sân trượt băng lớn nhất thế giới, kênh đào Rideau. 83. Saskatchewan là tỉnh bang có nhiều nắng nhất của Canada với hơn 2.000 giờ nắng mỗi năm. 84. Trên đài phát thanh CBC của Canada, nội dung âm nhạc của Canada phải chiếm từ 35 đến 50%.
85. Sa mạc duy nhất của Canada ở Osorio, BC. 86. Trung bình một người Canada xem truyền hình lên đến 23,7 giờ trong một tuần. 87. Trung tâm cộng đồng Cowichan trên đảo Vancouver ở British Columbia là nơi có cây gậy và quả bóng khúc côn cầu lớn nhất trên thế giới. Cây gậy dài 62 m và nặng 28.118 kg. 88. Ở British Columbia, thác Della là thác cao nhất của Canada với độ cao 440 m. 89. Ở Timmins, Ontario, hồ nước lâu đời nhất được phát hiện tại một hầm mỏ ở Canada. Tuổi đời của hồ nước được cho là đã 2 tỷ năm tuổi. 90. Có một lời đồn thổi về việc cảnh sát Canada sẽ trao những tấm vé khen thưởng cho công dân. Nhưng sự thật chỉ có sở cảnh sát ở Prince Albert, Saskatchewan thực hiện điều này cho cộng đồng của họ. Cảnh sát nơi đây sẽ phát những tấm vé khen thưởng này cho những người được cho là có những hành động đẹp. 91. Mặc dù lều tuyết không phải là một loại nhà ở phổ biến của người Inuit sử dụng, nhưng chúng vẫn có ý nghĩa văn hóa trong cộng đồng ở Bắc Cực. 92. Một trải nghiệm thú vị mà bạn có thể có là ở qua đêm tại một phòng giam ma ám tại Ottawa, nơi duy nhất ở Canada có phòng khách sạn nhà tù ma quái, đó là High Ottawa Jail Hostel. 93. Nhà tù nhỏ nhất Canada có kích thước rộng 4,57 m và dài 8,84 m, nằm ở Cobocon, Ontario. 94. Vào dịp Halloween năm 2017, người Canada đã tiêu đến 550 triệu để mua kẹo Halloween. 95. Canuck là biệt danh của người Canada, đôi khi mang hàm ý tiêu cực. 96. Đảo Prince Edward là nơi sản xuất khoai tây lớn nhất Canada, với hơn 86.000 mẫu Anh được trồng mỗi năm. 97. Vịnh Fundy ở New Brunswick có thủy triều đạt mức cực đại trên thế giới. Chúng có thể dâng đến 16 mét. 98. Đã từng có một câu lạc bộ thoát y mang tên The Manor ở Wells, Ontario, hoạt động như một nhà thờ vào Chủ nhật. 99. Vùng vịnh Hudson của Canada có ít trọng lực hơn so với phần còn lại của thế giới. Vì vậy, nơi này bạn có thể sẽ có trọng lượng nhẹ hơn so với thực tế. 100. Ở Nouveau-Sitôt, Greenstone Bell, Bắc Quebec, chúng ta có thể tìm thấy tảng đá lâu đời nhất, được cho là đã 4 tỷ năm tuổi. 101. Quốc ca Canada ban đầu được viết bằng tiếng Pháp và sau đó được dịch sang tiếng Anh, nhưng phiên bản tiếng Anh đã được sửa đổi nhiều lần kể từ năm 1908. Và đó là toàn bộ 101 thông tin thú vị về Canada. Hy vọng rằng chúng tôi đã khiến cho bạn cảm thấy bất ngờ, ngạc nhiên và thích thú khi tìm hiểu về đất nước này và những người xung quanh bạn. Hãy cho chúng tôi biết cảm nghĩ của bạn như thế nào trong phần bình luận bên dưới nhé. Nếu bạn thích video này thì hãy nhớ bấm đăng ký kênh, bấm chuông để được nhận thông báo về những video mới nhất của chúng tôi. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.